Cuối thời chiến quốc, nhà Tần lên nắm quyền và thống nhất Trung Hoa, chấm dứt cục diện các cứ chia rẽ của các chư hầu. Vào năm thứ 37 tại vị, Tần Thủy Hoàng đã đột ngột từ trần. Ở Sa Khâu khi đang trên đường đi tuần, Tần Thủy Hoàng đã di chiếu cho công tử Phù Tô, là người chủ trì tang lễ, thừa kế ngai vàng. Nhưng thái giám Triệu Cao là người quản lý chiếu thư, đã cấu kết với thừa tướng Lý Tư, giả mạo chỉ dụ của vua ban chết cho Phù Tô, hồng lập thiếu tử Hồ Hợi lên làm hoàng đế, tức Tần Nhị Thế. Sau khi lên ngôi, Tần Nhị Thế đã làm sát các cựu thần và người trong hoàng thất. Cơ nghiệp đế quốc mà Tần Thủy Hoàng vất vả gây dựng đã bắt đầu lung lay. Vào năm thứ nhất của Tần Nhị Thế năm 210 trước công nguyên, Trần Thắng, Ngô Quảng đã dẫn 900 dân binh. Ở làng Đại Trạch nổi dậy trảm mộc vi binh, yết can vi kỳ, chặt cây làm binh khí, dương sào tre làm cờ, thách thức sự thống trị của Nhị Thế. Họ thành lập chính quyền trên đất Trần, lấy quốc hiệu là Sở, cũng gọi là Trương Sở. Nhân sĩ phản Tần khắp nơi thừa thế nổi dậy, liên tiếp xây dựng lực lượng riêng, phút chốc đã quần hùng các cứ. Liên tiếp lửa hiệu cấp báo, dường như khí thế chiến tranh quyết liệt giữa các nước chư hầu thời chiến quốc đã quay trở lại. Mục Dương Kiếm Tòng quân. Trong số quần hùng, Hàn Tín để mắt tới chú cháu Hạng Lương. Hạng Vũ với thân thế hiển hách, binh cường tướng mạnh. Hạng Lương là con của danh tướng nước Sở Hạng Yên. Vì sát nhân nên phải trốn chạy đến Ngô Trung để tránh báo thù. Tại đây Hạng Lương rất có uy tín. Các hiền sĩ đại phu đều nguyện dưới trướng ông. Hạng Lương tận dụng ưu thế đó, âm thầm chiêu binh mãi mã, tạo vây cánh. Sau khi Trần Thắng và Ngô Quảng khởi binh được 2 tháng, chú cháu Hạng Lương dẫn theo 8.000 quân hưởng ứng, từ Giang Đông vượt sông tiến đến. Dọc đường đã thu nạp thêm Trần Anh Bố, Lữ Thần, bộ tướng quân và các thuộc hạ, còn chiếm cứ được Bành Thành ở phía đông quận Tần Gia. Trong quá trình này, cả Lưu Bang và Hàn Tín cũng đều gia nhập vào đội ngũ của Hạng Lương. Không lâu sau, Ngô Quảng bị thuộc hạ sát hại. Tháng 12 năm đó, tướng quân Chương Hàm của nhà Tần đã dẫn quân công phá đất Trần. Trần Thắng bị phu xe giết chết, nước Trương Sở bị diệt vong. Nghe theo kiến nghị của Phạm Tăng, Hạng Lương bèn tôn Hùng Tâm là cháu của Sở Hoài Vương lên làm vương, còn bản thân tự xưng là Vũ Tín Quân. Sau khi đánh bại quân Trương Sở, Chương Hàm đã dẫn binh tấn công nước Ngụy. Ngụy Vương cầu cứu nước Tề. Tiếp đó Chương Hàm lại đánh bại liên quân Tề Sở một cách thê thảm, truy kích tướng Tề Điền Vinh về tận Đông A. Hạng Lương hay tin Điền Vinh nguy cấp, lập tức dẫn viện binh ứng cứu, đánh phá quân Tần. Chương Hàm thua chạy về Mạn Tây. Hạng Lương dẫn binh truy kích và đánh bại Chương Hàm ở Bộc Dương, cuối cùng truy đuổi đến Định Đào. Ở hướng khác, Hạng Vũ, Lưu Bang đại chiến với quân Tần tại Ung Khâu và giành đại thắng, trảm sát tướng Lý Do của nước Tần. Quân Tần liên tiếp bại trận. Chương Hàm điều động đến 10 vạn đại quân bổ sung binh lực. Hạng Lương vì thắng nên kiêu. Với sự việc này không mảy may đếm xỉa. Hàn Tín đoán được mối nguy, nhưng bởi địa vị thấp kém, không có cơ hội cất lời khuyên can. Mưu sĩ của Hạng Lương là Tống Nghĩa cũng nhìn thấy nguy hiểm tiềm ẩn, can gián Hạng Lương, phòng bị quân Tần bất ngờ tập kích. Nhưng Hạng Lương lại không nghĩ bậy. Với tinh thần vô cùng phấn chấn, quân Tần thừa cơ Hạng Lương lơ là phòng thủ đã bất ngờ tập kích, tiêu diệt đại bộ phận quân chủ lực của Hạng Lương. Bản thân Hạng Lương cũng tử trận. 2. Hạng Vũ xuất thế. Sau khi Hạng Lương chết, Hạng Vũ lên thống lĩnh quân đội. Hạng Vũ thân cao hơn 8 thước, sức nâng đỉnh ngàn cân, là một vị tướng quân võ dũng nổi tiếng nhất trong lịch sử, được người đời sau ca ngợi là Vũ chi thần dũng, thiên cổ vô nhị, nghĩa là vị tướng dũng mạnh như thần, không có người thứ hai. Thời niên thiếu, khi Hạng Vũ thấy Tần Thủy Hoàng đi tuần, với dáng vẻ oai nghiêm vạn người kính ngưỡng, ông liền tự mãn nói với Hạng Lương, có thể thay người đó được. Hạng Vũ thấy Hàn Tín cao lớn, anh tuấn uy vũ, liền bổ nhiệm ông làm võ quan thị vệ chấp Kích Lan. Bởi vậy Hàn Tín có cơ hội tiếp xúc gần với Hạng Vũ. Sau đại chiến Định Đào, lo sợ tinh thần quân Sở sa sút, Sở Hoài Vương bèn lệnh cho Hạng Vũ dẫn quân rút về Bành Thành để có căn cứ tiến lui. Chương Hàm thấy nhất thời khó giành phần thắng, liền chuyển hướng tiến đánh nước Triệu ở phía Bắc.
Khi Triệu Vương nguy khốn bị bao vây ở Cự Lộc, cầu viện trợ từ các nước chư hầu. Nước Tề và nước Yến đều phái viện quân. Đại tướng Trần Dư của nước Triệu và Trương Ngao của nước Đại đã dẫn quân đến. Quân chư hầu dẫn quân tới cứu Cự Lộc, đóng tới 10 doanh lũy mà đều không dám xuất binh. Tuy nhiên, dưới ánh mắt trừng trừng thị uy của quân Chương Hàm, không ai dám khai chiến với quân Tần. Vào mùa đông năm thứ 3 Tần Nhị Thế, Sở Hoài Vương cũng phái 2 lộ viện binh. Một lộ quân do Tống Nghĩa làm thượng tướng quân, Hạng Vũ làm phó tướng, dẫn 5 vạn quân đi cứu viện nước Triệu. Một lộ do Lưu Bang làm tướng tiến đánh Hàm Dương, và giao ước rằng ai lấy được Quan Trung trước thì sẽ làm vương. Sau khi Tống Nghĩa đến được An Dương, ngưng lại 46 ngày không đi, ý đồ ngồi xem Tần, Triệu giao đấu, còn mình làm ngư ông đắc lợi. Không có viện quân, nước Triệu chắc chắn không thể địch lại Chương Hàm. Nếu Chương Hàm giải quyết xong nước Triệu, thì mục tiêu kế tiếp sẽ là tân bại quốc nước Sở. Lúc này An Dương trời mưa lớn, giá rét, quân Sở thiếu lương thực, binh lính vừa đói vừa rét. Trì hoãn nữa thì ắt sẽ xảy ra đại biến. Hạng Vũ nhiều lần khuyên gián bắt tiến cứu Triệu, nhưng đều bị Tống Nghĩa gạt đi, hơn nữa còn hạ lệnh, trong quân binh ai không tuân lệnh thì chém. Cung đường, Hạng Vũ vạn bất đắc dĩ phải giết Tống Nghĩa, tự đảm nhiệm chức thượng tướng quân. Sở Hoài Vương ở xa ngoài tầm với, đành phải chấp thuận. Số lượng quân Sở kém xa quân Tần. Các lộ quân cứu viện lại sợ thanh thế của quân Tần, xây trại tự thủ đứng ngoài cuộc. Hạng Vũ chỉ còn cách một mình tác chiến. Hạng Vũ bình tĩnh hành động, trước hết phái anh bố dẫn 2 vạn quân Sở, chặn đứt con đường tiếp ứng giữa Chương Hàm và phần còn lại của quân Tần. Sau đó tự mình dẫn 3 vạn binh sĩ qua sông. Sau đó làm đắm thuyền, đập vỡ nồi, đốt nhà cửa. Chỉ mang lương thực ăn trong 3 ngày. Dù toàn bộ binh sĩ từ trận cũng không thay lòng đổi dạ. Bởi không còn đường lui, binh sĩ chỉ còn cách liều chết một phen. Và thành ngữ đập nồi diêm thuyền phá phủ trầm chu ra đời từ đây. Vừa đến Cự Lộc, quân Sở nhanh như chớp, bao vây quân Tần, toàn quân lấy 1 địch 10. Hạng Vũ tiên phong ra trận làm gương, dũng cảm đi đầu chém giết. Tiếng hét của Hạng Vũ kinh động cả đất trời Tiền Hán Ký. Quân Sở càng chiến đấu càng dũng mãnh, đánh cho quân Tần kinh hồn bạc vía. Cuối cùng, quân Sở tiến đánh 9 trận, thắng 9 trận. Tướng Tô Giác của Tần tử trận, Vương Ly bị bắt làm tù binh. Thiệp Giang không chịu hàng đã tự thiêu. Quân tiếp viện của chư hầu ở bên đứng xem sững người kinh ngạc. Mãi đến khi quân Tần tháo chạy, mới dám ra khỏi doanh trại trợ chiến, giải vây Cự Lộc. Với sự áp sát từng bước của Hạng Vũ, Chương Hàm liên tiếp bại trận tháo chạy. Cuối cùng, đến tháng 7 năm Tần Nhị Thế 3, Chương Hàm đã dẫn theo 20 vạn quân lính đầu hàng Hạng Vũ tại Ân Khư. Quân chủ lực của Tần tuyên bố tan rã. Như vậy, một quân đội hùng mạnh từng tiêu diệt lục quốc, đánh bại hung nô, giờ đã tan thành mây khói. Sau khi chiến tranh kết thúc, Hạng Vũ triệu kiến các tướng lĩnh chư hầu. Các tướng đều quỳ gối mà tiến vào, không ai dám ngẩng đầu ngước nhìn. Triệu Vương cũng đến bái kiến, quy tạ Hạng Vũ đã cứu nguy. Hạng Vũ được lập làm thượng tướng quân của các nước chư hầu, làm thống soái quân đội của các lộ chư hầu. Hạng Vũ đã cho thế giới thấy tài năng bất phàm của một người anh hùng hào kiệt. Tài năng vượt trội của ông đã khiến tất cả võ tướng trên sa trường lúc bấy giờ trở nên mờ nhạt. Đồng thời cũng viết lên một câu chuyện, thần thoại bất hủ cho lịch sử Trung Quốc. 3. Lưu Bang nhập quan. Hạng Vũ sau khi giải quyết xong quân chủ lực của Tần, đã trở thành thượng tướng quân của các chư hầu. Nhưng ông không phải là người tiên phong, tiến công đánh hạ đô thành Hàm Dương của nước Tần, mà là Lưu Bang. Lưu Bang xuất thân là một thường dân, ở Trung Dương, ấp Phong, quận Bái. Năm 48 tuổi ông khởi binh tại huyện Bái, nên được tôn là Bái Công. Thời trẻ, ông cả ngày nhàn rỗi rong chơi, không có công việc đàng hoàng. Bạn bè xung quanh cũng là những người du thủ du thực giống như ông. Ngoài ra ông còn là người hào phóng, biết lấy lòng người, cho nên có quan hệ rộng. Sau này trở thành đình trưởng của tứ thủy. Lưu Bang không thích đọc sách, trong lòng cũng xem thường những người đọc sách. Trong sách sử có ghi, có nho sinh đến cầu kiến.
Lưu Bang liền tháo mũ của anh ta xuống, và tiểu vào đó còn chửi bới ầm ĩ. Năm đó, khi Lệ Thực Kỳ đến cầu kiến, một nhân nói là một học trò người đọc sách, Lưu Bang từ chối không gặp. Cuối cùng Ly Thực Kỳ tự xưng là sâu rượu Cao Dương. Lưu Bang liền vội vàng mời anh ta vào và vui vẻ tiếp đãi. Ông ta rất biết dùng thủ đoạn mưu quyền, tùy cơ ứng biến, lừa gió bỏ buồm, biết cách kiểm soát thuộc hạ có năng lực hơn mình, nên dưới trướng ông ta có không ít hiền sĩ tài năng. Do đó, ông ta cũng có tài hơn người, ở chỗ hất tay trên thành quả của người khác. Trong khi Hạng Vũ đang giao chiến kịch liệt với quân Tần, ở nơi chiến trường nguy hiểm nhất phá vòng vây của địch, thì Lưu Bang lại dẫn quân xông vào Quan Trung. Lúc đó Triệu Cao đã giết chết Tần Nhị Thế, loại bỏ đế hiệu nhà Tần. Sau đó Tử Anh lại giết Triệu Cao, xưng là Tần Vương. Lưu Bang tấn công Hàm Dương, Tử Anh không có khả năng kháng cự, vì vậy đã cho làm xe bạch mã, treo cờ rủ hai bên đường. Tự tay bưng ngọc tỷ phù tiết của hoàng đế xin hàng Lưu Bang. Đến đây triều Tần diệt vong. Lưu Bang tiến vào thành Hàm Dương, nhìn thấy sự hoành tráng mỹ lệ của cung Hàm Dương và những thứ chuyên dụng của hoàng đế mang trướng, xe ngựa, báu vật và phụ nữ, kinh ngạc ngắm nhìn, quyến luyến không muốn buông tay. Tính nghỉ ngơi trong hoàng cung nghỉ ngơi. Phan Khoái và Trương Lương thay nhau tận sức khuyên giải. Cuối cùng đã thuyết phục được Lưu Bang. Phong bế hoàng cung và phủ khố, dẫn quân đến Bá Thượng đồn trú. Đồng thời theo kiến nghị của Tiêu Hà, làm ra ước pháp tam chương 3 điều khoản cơ bản. Giết người phải đền mạng, đã thương người và trộm cắp phải đền tội. Đồng thời phế trừ luật pháp nhà Tần. Còn các phương diện khác vẫn giữ nguyên như cũ. Người Tần mừng rỡ, tranh nhau mang dê bò rượu thịt. Dân tặng thiết đãi quân sĩ, sử ký, cao tổ bản kỷ. Hạng Vũ đang chính diện tác chiến, vào sinh ra tử. Nhưng thắng lợi lớn nhất lại bị Lưu Bang dễ dàng hất tay trên. Bởi căm phẫn cực độ, nên sau đại chiến Cừ Lộc, Hạng Vũ lập tức dẫn theo 40 vạn quân binh, trùng trùng áp sát đánh tới Quan Trung, trú đóng ở Hồng Môn bên ngoài thành Hàm Dương. Mưu sĩ Phạm Tăng hiến kế, nói rằng Lưu Bang lúc ở Quan Đông, thì tham tiền háo sắc, lần này lại không lấy tài vật, không luyến ái mỹ nữ, xem ra dã tâm không nhỏ, nên sớm trừ khử. Quan tả tư mã của Lưu Bang là Tào Vô Thương, cũng phái người báo tin chứng thực dã tâm xưng vương của Lưu Bang. Hạng Vũ lập tức hạ lệnh sáng sớm hôm sau sẽ tiến công. Toàn bộ binh lực của Lưu Bang chỉ có 10 vạn, lực chiến đấu lại kém xa quân Sở. Nếu như hai quân đối đầu, không đánh cũng tự rõ kết quả. Chú của Hạng Vũ là Hạng Bá vì báo đáp ơn cứu mạng của Trương Lương, đã cưỡi ngựa suốt đêm đến Bá Thượng để báo tin cho Trương Lương. Trương Lương không muốn một mình chạy thoát thân, liền lập tức cấp báo Lưu Bang. Lưu Bang nghe xong vô cùng kinh hãi, mặt biến sắc, chân tay luống cuống. Với tương quan lực lượng quá chênh lệch như vậy, nhận mình là kẻ yếu xin tha là thượng sách. Vì vậy, sau khi Lưu Bang và Trương Lương bàn bạc sơ qua, bèn lập tức triệu mời Hạng Bá vào quân trướng kính rượu hàng huyên, gắng sức lôi kéo, còn hứa gả con gái của mình cho con trai của Hạng Bá kết làm thông gia. Nhân lúc hai bên đang trò chuyện vui vẻ, Lưu Bang bộc bạch rằng bản thân không hề có dã tâm xưng vương. Tất cả những gì mình làm khi tiến vào Quan Trung đều là để chuẩn bị cho Hạng Vũ nhập quan. Hạng Bá nhận lời sẽ nói giúp Lưu Bang với Hạng Vũ, và dặn dò Lưu Bang ngày hôm sau hãy đích thân đến cảm tạ Hạng Vũ. Hạng Vũ nắm trong tay lực lượng quân đội hùng hậu, xem thường thiên hạ, vốn cũng không để mắt tới Lưu Bang. Lại thêm Hạng Bá khua môi múa mép, chỉ vài ba câu đã bị thuyết phục, liền bỏ kế hoạch tấn công Bá Thượng. Ngày hôm sau, Lưu Bang dẫn theo Trương Lương và đại tướng Phan Khoái đích thân đến Hồng Môn, tỏ ý rằng bản thân chỉ đang trấn giữ Hàm Dương, chờ Hạng Vũ đến xưng vương. Hạng Vũ tin tưởng Lưu Bang, cho bày yến tiệc thiết đãi Lưu Bang. Phạm Tăng, người được Hạng Vũ gọi là Á Phụ cha nuôi, vẫn luôn cho rằng Lưu Bang là mầm đại họa. Một mực cương trì thỉnh cầu Hạng Vũ tại yến tiệc hãy giết Lưu Bang, để nhổ cỏ tận gốc, tiệt trừ hậu họa. Bữa tiệc bốn bề ngập tràn sát khí này chính là bữa tiệc Hồng Môn Yến nổi tiếng trong lịch sử. Trong bữa tiệc, Phạm Tăng ngồi bên cạnh Hạng Vũ, vài lần ra ám hiệu cho Hạng Vũ động thủ giết Lưu Bang,
nhưng Hạng Vũ lại vờ như không thấy. Phạm Tăng sai đại tướng Hạng Trang đến trước bàn rượu, mua kiếm góp vui, muốn lựa cơ hội ám sát Lưu Bang. Hạng Bá cũng nhanh chóng rút kiếm múa theo, dùng thân mình che cho Lưu Bang. Hạng Trang không sao ra tay. Thấy tình thế cấp bách, Trương Lương vội vàng ra ngoài gọi Phan Khoái. Phan Khoái khi xưa từng mưu sinh bằng nghề giết chó, ông ta là bộ hạ dũng mãnh nhất dưới trướng Lưu Bang. Vừa nghe Lưu Bang gặp nạn, Phan Khoái liền cầm khiên và kiếm xông thẳng vào quân trướng. Binh sĩ canh phòng muốn ngăn lại, nhưng bị Phan Khoái dùng khiên xô một cái, tất cả ngã nhào ra đất. Phan Khoái vén màn che, trừng mắt nhìn Hạng Vũ, dẫn đến tóc tai dựng ngược, đuôi mắt như muốn rách ra, quát mắng Hạng Vũ. Lưu Bang công hạ được hàm dương, không hề chiếm đất xưng vương, mà quay về bá thượng đợi đại vương tới. Một người có công như vậy, ngài không những không phong thưởng, lại còn tin lời tiểu nhân, muốn sát hại huynh đệ của mình. Hạng Vũ nghe vậy trong tâm thấy hổ thẹn. Lưu Bang thừa cơ giả vờ đi vệ sinh, dẫn theo tùy tùng chạy về quân doanh ở bá thượng. Mưu sĩ Phạm Tăng thấy Hạng Vũ thiếu quyết đoán thả Lưu Bang chạy thoát, nên vừa căm phẫn vừa tuyệt vọng, thời dài than vãn. Ôi! Tên tiểu tử này không thể cùng bàn mưu đại sự, người đoạt thiên hạ của Hạng Vương tất là bái công. Chúng ta rồi sẽ bị bắt làm tù binh. Lưu Bang sau khi quay trở về doanh trại, liền lập tức xử tử Tào Vô Thương. Hồng Môn Yến sau này trở thành một danh từ, chỉ một bữa tiệc mà chủ nhân của nó không có ý tốt. Và đây cũng là sự tích của thành ngữ Hạng Trang vũ kiếm, ý tại bái công. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.